thẳng. We're gonna cut straight to the chase. Phải khỏe cỡ nào thì mới có thể chơi rugby? How tough do you have to be to play rugby? Nhìn tay tôi đi, anh bạn. Look at my ears, lad. Tai này thì không sao, có thể nói vậy. Các bạn đang nghe audio tại kênh Sách Song ngữ online. Chúc các bạn có những giờ phút học tập thoải mái và hiệu quả. See, this ear's actually fine, kind of. Đây là tai còn tốt của tôi đấy. Believe it or not, this is my good ear. Rugby đòi hỏi tư duy mạnh mẽ. Rugby requires an aggressive mindset. Môn này mạnh bạo, cơ bắp đấu với cơ bắp. It's primal, bone on bone. Khó có thể kiểm soát anh ấy. He's tough to keep in control. Tất nhiên có lúc sẽ bùng nổ. Of course it boils over. Ta sẽ chơi theo cách của mình. Let's approach things our way. Giải 6 quốc gia bắt đầu. It is time for the Six Nations. 6 quốc gia là giải đấu chọn ra đội giỏi nhất châu Âu. The Six Nations is the tournament to decide the best team in Europe. Đây là giải đấu rugby lâu đời nhất trên trái đất. This is the oldest rugby competition on Earth. David ngã xuống ngay trước vạch ghi điểm. Down goes Davis short of the line. Tinh thần cạnh tranh rất khủng khiếp. The rivalry is colossal. Ireland, đội tuyển số 1 thế giới. Ireland, the world number one. Bạn là đội bị nhắm đến, chơi hết mình. You're getting hunted down. Give everything. Pháp, France. chúng tôi đạt kỷ lục thắng toàn giải đấu. We broke the record for unbeaten. Chơi như chúng tôi nói thì ta sẽ vô địch. Play as we ask. We will win the games. Scotland. Scotland tin họ có thể thắng trận này. Scotland believe they could win this. Ta ở phong độ tốt nhất có thể đánh bại tất cả. The best of us beats any team in the world. Anh, England. huấn luyện viên trưởng của đội tuyển Anh bị sa thải 1 tháng trước giải đấu. For England, the head coach got sacked a month before the tournament. Chúng tôi cần chuẩn bị gấp rút hơn các đội khác. We've got to learn faster than the other teams. Chúng ta sẽ không đi lùi, trân trọng nỗi sợ. We are not taking a backward step. Embrace the fear. Will đang khốn đốn. Wales. Wales are in turmoil. Không được nhục chí. Don't give away anything soft. Giờ thì ổn rồi vì Gat đã trở lại. We'll be okay now. Gats is back. Đây là nơi có tiêu chuẩn cao.
This is a high-demand environment. Một phút sai lầm cũng có thể khiến đội mình thua. One bad moment, you could cost your team a match. Tôi quá già cho việc rồi, anh bạn. Aw, I'm getting too fucking old for this, mate. Cầu thủ phải có thể đối mặt với mọi thăng trầm. Players got to be able to deal with the highs and lows. Oh! Huấn luyện viên phải biết điều gì khiến họ kích động. As coaches, you've got to know what makes people tick. Luôn cảm thấy mình như kẻ ngoài cuộc. Always felt like an outsider. Tôi mất đi sự tự tin. I've lost confidence. Cơ thể tôi đã rệu rã, đây là cơ hội cuối cùng. My body's absolutely broken. This is the last chance. Tôi gặp vấn đề về sức khỏe tinh thần suốt nhiều năm và tôi sẵn sàng chia sẻ. I struggled with mental health for years. I'm not afraid to say it. Đoàn kết là điều rất quan trọng, cảm giác gắn bó với nhau. The camaraderie is important. That sense of togetherness. Họ không có thứ chúng ta có, không thể nào. It's possible. Tôi có trách nhiệm. I've got a responsibility, not only to teammates. Không chỉ với đồng đội mà cả gia đình, bạn bè. But to family friends. Lúc đó thật đáng sợ. It was traumatic. I thought you were dead. Em tưởng anh chết rồi. 6 đội. Chiến thắng là tất cả, bạn luôn theo đuổi mục tiêu đó. Winning's everything. You're constantly chasing that rush. 5 vòng đấu. Luôn phải giữ tư duy chơi hết mình. You've got to have that mindset to play on the edge. Một nhà vô địch. Một khi vượt qua vạch trắng, tôi sẵn sàng chết. Once I cross the white line, I'm willing to die. Vì đội và vì mục tiêu đó. For the team and for the cause. Giải vô địch 6 quốc gia, cận cảnh. Khu huấn luyện đội tuyển Scotland. Chào buổi sáng. Good morning, men. Chúng ta mang cả thời tiết Scotland đến đây. We brought the weather, all the way from Scotland. Vậy sao? Did ya? Hôm nay ghi hình nên anh dùng keo vuốt tóc hả? You're on camera today, so you've got hair gel, haven't you? Gặp ai anh cũng nói thế, có này. You've said that to everybody, you've got it. Tôi phải dùng để che chỗ hói. I have to slap it, to cover the bald bits, mate. Đoay phải kỹ vì tóc đang thưa dần. Dewey's conscious because his is receding. Biến đi. Fuck off. Anh kể là lo về chuyện đó mà. You told us you were nervous about it. Tóc đang thưa dần, nhưng anh còn hỏi kiểu tóc nhuộm highlight màu vàng. His is receding.
But you asked for his haircut with the blonde highlights. Anh ấy đáp trả tôi vụ hôm qua. He was tapping me up for the number yesterday. Được rồi, chào buổi sáng, các anh. Alright, good morning, men. Tại sao ta đến Tây Ban Nha? So why are we here in Spain? Ta sẽ tập luyện thật chăm chỉ và dành thời gian bên đội. We're going to have quality training and quality time together. Chúng ta cần chuẩn bị để nỗ lực, tập trung và phấn đấu giành cúp vô địch. So we got to be ready to work hard, focus, ready to win that trophy. Thành công là khi cầm cúp vô địch của giải 6 quốc gia. Success, well, it will be winning the Six Nations. Chúng tôi chưa từng cầm cúp vô địch. We've never done that before. Trong trận đầu tiên, chúng tôi sẽ đấu với Anh trên sân khách. In our first game, we go up against England, away from home. Trong thế kỷ qua, thi đấu ở sân Twickenham. Going to Twickenham has been the hardest. Luôn là thử thách khó khăn và gian nan nhất đối với Scotland. Most difficult challenge for a Scotland team in the last century. Twickenham chứng kiến nhiều pha đặc sắc hơn trận tranh vô địch này. Twickenham has seen few more thrilling sights. Cơ hội cho Anh. A chance for England. Wardlow out to Spencer. Wardlow chuyền cho Spencer. Có thể đã qua vạch và bóng đã vào vùng. It could be a cross line, and the ball gets in. Đó là một cú tri. It's a try. Scotland hiện đang chạy loạn. Scotland in disarray at the moment. Và Anh đánh bại Scotland với tỷ số 20-13. And England have beaten Scotland by 20 points to 13. Anh chiến thắng với tỷ số 17. England have won by 10 points to 7. Tỷ số 21-12. 21 points to 12. Tỷ số chung cuộc tại Twickenham. Final score at Twickenham. Anh 61, Scotland 21. England 61, Scotland 21. Xuất sắc, giờ thì hôm nay. Excellent. Okay, today's. Tuy biết sẽ khó nhưng chúng tôi tin các cầu thủ của đội. We know how difficult it will be, but we believe we've got the players Có thể đánh bại họ. that can beat them. Trận chiến bắt đầu. Anh. Khu huấn luyện đội tuyển Anh. Cơ hội tốt thế này mà đến. When an opportunity presents itself like this, Thì thường là do đội đang gặp trục trặc. it's usually because the team hasn't been going the way you want it to go. Anh đang hỗn loạn. It's been turbulent for England. Huấn luyện viên trưởng bị sa thải. The head coach got sacked. 1 tháng trước khi mùa giải bắt đầu. A month before the start of the tournament. Đội tuyển rugby Anh cần chọn huấn luyện viên mới. So English rugby had to appoint a new coach. Rõ ràng chúng tôi có nhiều việc cần làm. We've got work to do. That's very clear. 9 ngày nữa là đấu với Scotland. 9 days ahead of the Scotland game. Đồng nghĩa chỉ có 3-4 buổi tập rugby. That equates to 3 or 4 proper rugby sessions. Phần chọn đội hình hết sức quan trọng nên tôi cần có quyết định đúng đắn.
Selection is crucial, and I've got to make that right call. Tôi là Marcus Sebastian Smith. My name's Marcus Sebastian Smith. Và tôi là hậu vệ Fleehand của đội Anh. And I play fly half for England. Fleehand là người chỉ huy của đội. The fly half is the conductor of the team. Ta nghĩ quá nhiều trong buổi tập đó. I felt in that session there was too much thinking. Để tâm trí thoải mái mà chơi thôi. Free ourselves up and fucking go for it, boys. Tôi biết nên chọn Marcus làm Fleehand để ra sân trong trận đầu. In terms of fly half, I know that Marcus is the right player for this first game. Nói tôi nghe về Scotland đi, anh quan ngại điều gì nhất? Tell me about Scotland. What worries you most? Tôi là Finn Russell. I'm Finn Russell, number 10 for Scotland rugby team. Số 10 của đội tuyển rugby Scotland. Có người nói cách chơi của tôi rất thú vị. Some people might say I'm good to watch. Fan bóng đá có thể thấy tôi giống Messi hay sao đấy. A football fan might be thinking like Messi or someone like that. Anh ấy không ngại làm liều. He's not afraid to take risks. Có lúc liều ăn nhiều, có lúc thì không gặp may. Sometimes they pay off, sometimes they don't. Cách anh ấy chơi rất thú vị vì không biết anh ấy sẽ làm gì tiếp theo. He's amazing to watch cause you don't know what he's gonna do next. Chuyền xa, Russell vượt lên trên. Russell, a little tip over the top. Chắc chắn là một cú tri. And it will be surely a try. Anh ấy là con ngựa bất kham. He's a maverick. Anh ấy làm những điều phi thường mà ít ai ngờ đến. He does incredible things most people couldn't dream of doing. Tỷ số được san bằng. Working right between the goal. Nhưng Finn Russell và huấn luyện viên trưởng Gregor Townsend. Then Russell and head coach Gregor Townsend. Có mối quan hệ khá phức tạp. Have had a pretty checkered history. Fleehand Finn Russell vắng mặt trong đội hình rugby Scotland. Rugby, and Scotland will be without fly half Finn Russell. Thi đấu trận mở màn ở giải 6 quốc gia. For their opening Six Nations match. Nguyên nhân được cho là do cầu thủ này uống rượu ở trại huấn luyện. Which is believed to relate to the player drinking alcohol in camp. Trong công việc, anh ấy là người thế nào? What's he like to work with? Finn rất giỏi trong công việc. Finn's excellent to work with. Nhưng có những lúc quan hệ không được tốt. But there's been time where the relationship hasn't been great. Các vấn đề ngoài sân và tính khí cứng đầu của cả hai. Off-field issues and stubbornness on both our parts. Có lúc khiến chúng tôi bất hòa. Meant we haven't connected at times. Sao, họ bỏ Finn Russell hả? Phải. Sorry, they left Finn Russell out, yeah. Trời ạ. Fucking hell. Đâu cần thân thiết với huấn luyện viên, ai quan tâm việc đó chứ? You don't have to be best friends with the coach.
Who gives a shit? Tôi tranh cãi với Gregor, tôi bảo, họ bảo chúng tôi đá. I had an argument with Gregor, I said. They're telling us to kick. Nhưng khi đá, đội kia phản công và ta sơ hở. And when we kick, they run it back and cut us open. Và chúng tôi thấy nản suốt giải đấu. And the whole campaign has been frustrating for us. Gregor có ý tưởng của anh ấy, tôi có ý của tôi, nhưng... Gregor's got his ideas, I've got my ones, but... Tôi là người ra sân, nên... I'm on the pitch, so... Sau giải 6 quốc gia năm ngoái, tôi và Gregor tuyệt giao, thật đấy. After the Six Nations last year, me and Gregor have never spoken really. Tôi nghĩ điều đó đến từ việc. I think it kind of came from. Cả hai mệt mỏi về cách chúng tôi chơi. Both of us being frustrated with the way that we were playing. Anh ấy có cách huấn luyện mà anh ấy nghĩ có thể đưa đội tiến lên. Him having his way of coaching what he thought was gonna take us forward. Trong khi tôi nghĩ khác. And me having a different view. Vì vậy khi Gregor gọi tôi quay lại, tôi nói là tôi cần biết rõ. So when Gregor called me to come back, I was kind of saying I need to be clear. Anh muốn tôi làm gì khi tôi về trại huấn luyện? On what you want me to do when I come back into camp then. Tôi về đó xách đồ. Am I there just to be holding a bag? Tôi với anh lại cãi nhau, hay sao? Or kind of just me and you to argue, or what's going to happen? Tôi quay lại để đóng góp cho đội tuyển đúng không? Am I coming back to have an input in the squad? Được rồi, ta trông đợi điều gì từ anh? What are we expecting from England? Tốc độ, thể lực. Speed, physicality. Phòng ngự không chỉ có các tiền đạo, mà còn cả số 9, số 14 và số 10. Defense isn't just about the forwards, it's about the 9, the 14, the 10. Ai ở trong khu vực đó đều phải tham gia. Whoever's in that vicinity have to get in there. Nhìn xem. Just looking at this. Đây, xem tốc độ của Finn đi. Here, look at the speed from Finn. Tiếp tục, bền bỉ, cố gắng lấy lại bóng. Play on, good desire, trying to get that ball back. Finn, muốn nói gì không, không? Finn, do you want to talk about it? No. Được rồi. Okay, okay. Chúng ta là một. We're all as one. Một đội đang đi săn. It's a pack that's hunting. Đó là thứ ta cần thể hiện vào thứ Bảy. This is what we bring on Saturday. Ta sẽ chấp lấy mọi cơ hội. Every fucking moment, we're going after it. Được rồi, ta đã tập 4 buổi để chuẩn bị đấu với anh. Okay, we've got 4 training sessions to get ready for England. Để giúp các anh có thể lực tốt nhất cho trận đấu. To be in your best physical condition for the game. Rõ chưa?
All clear. Được rồi, 20 phút nữa ra sân. Okay, men, 20 minutes to get to the pitch. Rồi. Okay. Rugby là môn thể thao đồng đội đỉnh cao. Rugby is the ultimate team game. Nên bạn phải làm việc theo nhóm, phải nghĩ đến người khác. So you have to be a team player. You have to be unselfish. Điều đó thường quan trọng hơn. That's often more important. Kỹ năng hay sức mạnh của một cá nhân. Than the individual skill a player brings or an individual person's strengths. Đó là điểm rất quan trọng cần cân nhắc để chọn đội hình. So, that's a big consideration in our selection process. Cho cuộc chiến sắp tới. For this battle that's ahead of us. Một người đi với Peter, 2 người theo tôi, được chưa, làm tốt lắm. One's in with Pete, two's with me. Okay, great work, men. Làm tốt lắm, rất tốt. Great work, good. Tập 3 vòng với bên này nhé. 3 rounds on this, fellas. Okay. Trong giải 6 quốc gia, tuần nào cũng là thử thách. In the 6 nations, you're going to be really tested every week. Được, tốt lắm. Nice, good. Nhất là với số 10, cuộc chiến tinh thần càng quyết liệt hơn. Particularly as a number 10, that mental battle is even more relevant. Bạn phải tập trung cao độ hơn. You got to be even more focused. Tôi không phải cầu thủ tập tốt nhất vì tập không sung sức. I'm not the best trainer in terms of the energy I'm giving out. Tôi là kiểu thích chơi thật hơn tập. I'm one of the guys that really does enjoy the game more than the training. Mũi tấn công ở đây, chuyền cho tôi, chuyền bóng cho tôi. The dagger here, give me it. The dagger, give me the dagger. Năm nay, phim quyết tâm có phần thi đấu rugby tốt nhất. This year, Finn's really determined to play his best rugby. Vì có kinh nghiệm và kỹ năng tốt. Because of his experience and his skill level. Nên rất cần anh ấy vươn lên khi thi đấu. You want him to drive a lot of the game. Sẵn sàng chưa? Ready. Cái khó mà anh ấy phải đối mặt là duy trì hết tuần này đến tuần khác. The challenge he'll face is doing that week in and week out. Đương đầu với hàng phòng ngự. Up against a defense. Họ biết và họ tin chỉ cần đốn hạ Finn. They know, or they believe that if they can shut down Finn, thì hàng tấn công của Scotland sẽ suy giảm. then Scotland's attack won't be as good. Anh, To you, mừng ngày sinh nhật của anh. happy birthday to you. Happy birthday. Sinh nhật thứ 24 của Marcus Smith. Dear Marcus. Mừng ngày sinh nhật. Happy birthday. Của anh. To you. Bánh ngon đúng không? Giỏi lắm, cô Smith. Some cake though, isn't it? Well done, Mrs. Smith. Marcus Smith là một trong những cầu thủ thú vị nhất.
Marcus Smith is one of the most exciting players mà nước Anh sản sinh ra trong những năm qua, that England have produced for a number of years. được chơi ở vị trí biểu tượng đó, In such an iconic position. rồi, xông lên, bám chặt anh ấy. Right, go tight, tight to him. Thấp hơn, Marcus, tốt. Lower Marcus, great. Tôi luôn muốn mặc áo số 10 của đội tuyển Anh. I always wanted that number 10 shirt for England. Giấc mơ đó đã thành hiện thực. It's a dream come true. Tôi may mắn được làm điều đó vài lần. I've been very lucky to be able to do that a few times. Và nó khiến tôi khao khát được mặc áo đó nhiều lần nhất có thể. And it's made me desperate and hungry to do it as many times as I can. Tấn công bằng vai, không phải ngực, mà là vai. Hitting with the tops of our shoulders, not chest, tops of our shoulders. Áp lực rất lớn dồn lên Marcus, nhưng There is a huge amount of pressure on Marcus, but vẫn không bằng áp lực anh ấy tự đặt lên mình. no more pressure than what he puts on himself. Cách anh ấy nhìn nhận trận đấu, The way in which he sees the game, it's dazzling and mind-blowing. rất lấp lánh và đáng kinh ngạc. Tôi sinh ra ở Philippines. I was born in the Philippines. Tôi sống ở đó 8 năm, học ở trường rất nghiêm. I lived there for 8 years and went to a very strict school Và chú trọng kỷ luật. where discipline was of the highest order. Sau đó, tôi chuyển đến Singapore khi 8, 9 tuổi. And then I moved to Singapore when I was 8 or 9. Và đó là lúc tôi bắt đầu nghiêm túc hơn với rugby. And that's where rugby started getting much more serious. Tôi tự hào mình là người Philippines, người Anh. I'm a proud Filipino. I'm also a proud Englishman. Trước trận đấu, tôi sẽ mặc chiếc quần cầu may. And before games, I just wear my lucky pants. Tôi có một cái quần speedo, quần bơi hay gì đấy. So, I just got these pair of Speedos, budgie smugglers, whatever they are. Có hình nửa quốc kỳ Anh, nửa quốc kỳ Philippines. Which have got half English flag, half Filipino flag. Tôi phải mặc cái quần đó. I just make sure I wear them. Để gợi nhớ mình từ đâu đến và đang chơi cho ai. So I remember where I've come from, and who I'm playing for. Steve Borthwick đã chọn xong. Steve Borthwick rolled the dice. Cậu bé ngôi sao Marcus Smith. Marcus Smith, the star boy. Sẽ mặc áo số 10 thay cho Owen Farrell, đội trưởng đội Anh. He's come in to replace Owen Farrell, the England captain, at 10. Nhưng việc đó vô cùng rủi ro. But with that comes a huge amount of risk. Anh ấy còn trẻ, còn đang học hỏi và nhiều thứ đánh cược vào trận đấu. He's young, still learning, and there's a lot at stake. Ai uống champagne không, mẹ uống thì con uống. Champagne, anyone, I'm willing if you are. Con không uống đâu.
I'm not gonna have any. Anh trông đợi trận nào nhất? What game are you looking forward to? Trông đợi trận với anh vì đó là trận đầu. Look forward to England games because. Là cơ hội để thể hiện khả năng. Got a chance to show what we're about. Em thì không thích đến Twickenham, nơi đó căng thẳng. I don't like going to Twickenham, it's intense. Nghe người ta nói về việc nhắm vào anh. You hear people talking about targeting you. Em luôn xem kiểu. I'm always watching the game like you. Đừng chăm chăm vào anh ấy thế, đừng đập vào mặt. Don't target too much, not the face. Khi anh đi thi đấu trên sân khách, em kiểu. When you go off for a game, away games and stuff, I'm like, oh. Một phần trong anh luôn kiểu rồi. There's part of you that always kind of just like okay. Anh đâu ra trận, cảm giác như ra trận. I'm not going to war. I feel that you are. Chơi rugby thôi, có lúc như ra trận vậy. Just a game of rugby. You are going to war sometimes. Chào con. Hello. Ta giúp bố thu xếp hành lý nhé. Oh, are we going to help Dad pack his suitcase? Cho con vào vali của bố này, Emma đợi để làm việc này. Let's put you in Daddy's suitcase. Emma's been waiting to do this. Đấy, con mà im lặng thì bố không biết đâu. There, if you're really quiet, he won't notice. Con đường tôi đến với rugby khác với vài cầu thủ khác. My route to being a rugby player was different to a few boys. Hồi trẻ, tôi không chuyên tâm. When I was younger, it wasn't a main focus. Trở thành cầu thủ rugby Scotland chuyên nghiệp. To be a professional or a Scotland rugby player. Tôi rời trường sớm để làm thợ khắc đá. I left school early to be a stonemason. Tôi không biết mình có đủ giỏi để chơi ở tầm cỡ đó không. I wasn't sure I was good enough to play at that level. Vì từ đầu có khả năng không được vào đội. Potentially not being in the squad at the start. Nên tôi nhận ra mình rất muốn chơi cho đội tuyển quốc gia. It made me realize that I do want to play for my country so much. Tôi muốn đạt nhiều thành tích hơn nữa. I still want to achieve more. Tôi phải chứng minh cho Gregor thấy tôi là cầu thủ xứng đáng. I need to prove to Gregor that I am the player that I am. Vòng đấu thứ nhất. Giải 6 quốc gia đã bắt đầu. Time for the Six Nations. Trận khai mạc giải đấu không thể kịch tích hơn. Opening weekends don't come bigger than this. Với 3 cuộc đụng độ đỉnh cao trên khắp châu Âu. With 3 epic confrontations all across Europe. Tại Cardiff, Wales sẽ chào đón đội số 1 thế giới, Ireland. In Cardiff, Wales hosts the world's number 1 team, Ireland. Một lần nữa, nhiệt huyết và lòng tự hào đã trở về với đội rugby xứ Wales. There is passion and pride once more in the Welsh rugby team.
Chúng tôi biết Ireland chơi nhịp nhàng như thế nào. We know how well-oiled a machine the Irish team are. Tại Rome, Ý sẽ chào đón đội Pháp hùng mạnh. In Rome, Italy hosts the mighty French. Pháp, nhà vô địch Grand Slam năm 2022. The French, the Grand Slam champions of 2022. Thử thách phía trước của đội Ý quả thật là khổng lồ. There is no question about the size of the task ahead of this Italian side. Và tại London là cuộc đối đầu vĩ đại trong giới rugby quốc tế. And in London, one of the great confrontations in world rugby. Khi anh đấu với Scotland. England versus Scotland. Anh đấu với Scotland. Còn khởi đầu nào sôi động hơn giải 6 quốc gia năm nay không? Is there a more dramatic way to start the Six Nations than this game? Cố lên. Come on, boys. Đây là buổi đầu cho thời của Steve Bothick. This is the beginning of the reign of Steve Borthwick. Sau khi thời của Eddie Jones kết thúc. After the end of the Eddie Jones era. Jones là huấn luyện viên Anh. Jones at a winning percentage. Có tỷ lệ thắng cao nhất mọi thời đại. Was the most successful England coach of all time. Đội RUGBI Scotland. Anh và Scotland đã cạnh tranh với nhau từ năm 1871. Well, England and Scotland have been playing each other since 1871. Tại giải bóng bầu dục Liên hiệp quốc tế đầu tiên. At the very first ever Rugby Union International. Rất nhiều cầu thủ chưa đến Twickenham, đám đông ở đó. A lot of the boys haven't played at Twickenham, that crowd. Chơi ở đó khác với những nơi khác. That's different to playing anywhere else. Trong nhiều năm, chúng tôi ở trong tình thế. We've been in situations over years gone by. Thua trong khi trận đó lẽ ra phải thắng. That we should have won there, and we've not seen them out. Họ có những cầu thủ rugby giỏi nhất. They've got some of the best players in world rugby. Vì vậy bạn muốn chơi với đội giỏi nhất, thắng họ trước mắt cổ động viên sân nhà. You want to play the best, to silence them in front of their home crowd. Nhiều trận đấu rugby là cuộc chiến về tinh thần. Test match rugby is that mental battle. Đó là khả năng kiểm soát cảm xúc. It's being able to stay in control of your emotions. Và đoàn kết một lòng khi khán giả không đứng về phía bạn. And be together as a team when the crowd are against you. Tin vào khả năng của mình. Believe in your ability. Tin vào lý do đưa các anh đến đây và chiến đấu, nắm bắt cơ hội. Believe in the reasons why you're here and go to work. Take this opportunity. Xông lên và bắt lấy cơ hội vì nó sẽ không tự đến với mình. Go and fucking grab it because it's not just gonna happen. Đồng ý không? Đồng ý. Do you agree, yeah? Cố lên. Come on, boys.
Đây là trận đầu giải, nghe này. It's our first fucking shot, listen. Ta chỉ cần nghĩ đến chiến đấu vì đó là lúc ta xông lên. All we give a fuck about is the fight cause it is when we push forwards. Lũ khốn này không biết họ đang đối mặt với ai. These F asterisk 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 heirs do not know what's coming. Ta sẽ chiến đấu đến cùng, đúng không, đến từng mét cuối. And we fight to the end, right, boys, every single inch. Đi thôi, nào, đi thôi. Let's go, come on, let's go. 80.000 người ở Twickenham chào đón đội của các chiến binh. 80,000 at Twickenham welcome the warriors. Bạn phải thể hiện tốt để thắng trận này. You've got to perform to win this game. Tôi sẽ cố gắng chứng tỏ bản thân. I'm going to try and prove myself. Phim chơi từ khi tôi còn bé, tôi từng xem anh ấy chơi và học hỏi. Then was the player when I was younger. I used to watch and try and learn off. Tôi biết cách anh ấy chơi, biết anh ấy định làm gì. I know how he plays. I know what he's trying to do. Đến lúc thi đấu thì chơi hết mình. When it's game time, all bets are off. Chỉ có một đội chiến thắng. And there can only be one winner. Thời gian thi đấu. Trận đấu đã bắt đầu. Here we go then. Marcus Smith đã khởi đầu rất xa. Marcus Smith, high hanging kickoff. Ben White chạm bóng đầu tiên. First touch for Ben White. Ben White đến chỗ White. Ben White, get to White. Bóng về tay Finn Russell. It goes back to Finn Russell. Tiếp tục đi bóng. Keep moving, keep moving. Malin đá. Here's Malins. Russell đón được. Taken by Russell. Và lại bị chặn. Who is going to get caught again? Một pha nguy hiểm từ Russell, anh ấy trả lại bóng cho anh. That was dangerous from Russell. He's given the ball back to England. Tôi và mọi người đều cảm nhận được Russell muốn chơi trận này đến đâu. I feel as though everybody knows how Russell wants to play the game. Anh ấy không cần phải tạo kỳ tích trong những phút đầu trận. He doesn't have to force these wonder passes so early in a game. Anh ấy nên bình tĩnh và Scotland cần cầu thủ số 10 vững tâm trở lại. He can settle in and Scotland just need a bit of solidity from their number 10. Gần 15 phút trôi qua. Almost 15 minutes on the clock. Cơ hội cho Scotland. Advantage here to Scotland. Cơ hội đầu tiên trong trận để lập cú tri. The first opportunity in this game for a try. Qua phải. Go right, go right, go right. Ben White chuyền cho Tipulau. Ben White to Tuipulotu. Đó là một cú tri từ Hugh Jones.
This should be a try for Hugh Jones. Anh không Scotland 5. Điểm số đầu tiên tại sân Twickenham thuộc về Scotland. And the opening score at Twickenham goes to the Scots. Farrell nhanh tay chuyền cho Marcus Smith. Farrell, quick hands to Marcus Smith. Anh ấy xông lên. He dances away. Cẩn thận. Watch it. Chuyền lại cho Marcus Smith. Pulls it back for Marcus Smith. Cuộc chiến nóng lên thì đầu bạn phải lạnh. In the heat of the battle, you've got to be alive. Bạn phải cảnh giác cao độ, sẵn sàng nắm lấy mọi cơ hội. You've got to have your eyes open, ready for any opportunity. Chắc chắn. Must be. Nỗ lực bền bỉ từ Mark Malin. What a trek by Max Malins. Một pha bóng đẹp từ Marcus Smith. That was a beauty from Marcus Smith. Ta mà để có khoảng trống thì Smith sẽ đá vào đó. If we give them the space, Smith will kick it there. Còn 15 phút nữa là hết hiệp 1. 15 minutes to halftime. Tỷ số đang là 7-5 trong cuộc chiến tại sân vận động này. 7 points to 5 in this bare pit of a stadium. Mặc áo số 10 thì bạn luôn là mục tiêu. As a 10, you'll get targeted. Khi chuyền bóng, bạn không ngờ là mình bị đốn ngã. When you pass the ball, you're not expecting to get hit. Nên đôi lúc bạn có thể bị đau một bên người hoặc khó thở. So it's kinda you sometimes get a sore side, or you get winded. Đó là một phần của vị trí này, của môn này. It's part of the position, part of the game. Đó là Russell. Here's Russell. Bị chặn và đốn ngã. Clobbered in the tackle. Một cú đốn ngã mạnh từ Owen Farrell. What a shot that was from Owen Farrell. Lúc tôi bị đè trong tình thế rút, vài cầu thủ Anh mắng chửi tôi. At the bottom of the ruck, a couple English boys were mouthing off to me. Một trong số đó còn đè đầu tôi xuống đất. One of the boys actually pushed my head into the ground. Tôi bị Farrell đốn ngã nên tôi thấy cũng hợp lý. I got smashed by Farrell, so it's quite right getting to me. Nếu là tôi thì cũng làm thế. I'd have done the same. Nhưng có lẽ họ cho đó là thế mạnh của phòng thủ. But they might think it's a strength of their defense. Khi tìm cách gây áp lực lên tôi. To try and put pressure on me. Anh lại đá. England with another kick. Nhưng khi làm vậy, họ sẽ bỏ qua người ở góc khác. But if they're doing that, they're missing a guy somewhere else. Xông lên. Go. Xông lên. Go, go. Nào, Scotland xông lên. Hello, go Scotland. Xông lên. Let's go. Thật kỳ diệu. Magical, magical. Một pha thật đáng kinh ngạc. This is astonishing. Oh,
That is a mouth drop moment. Đó là khoảnh khắc gây sững sờ. Từ Duhan van der Mel. From Duhan van der Merwe. Bạn có từng thấy điều gì như thế chưa? Have you ever seen anything quite like that? Giỏi lắm, Duhan. Yes, Duhan. Sao người to như khủng long bạo chúa lại di chuyển mượt như vũ công ba lê thế? How does a man who is built like A.T. Rex move like a ballet dancer? Tôi chạy qua và nói, anh vừa nói gì hả? I ran past and said to him, "What's that you're saying now?" Để xem họ còn gì để nói khi Duhan ghi điểm từ vạch 60. To see if they had anything else to say after Duhan just scored it from 60. Nhưng sau đó thì họ lặng thinh. But they were quite quiet after that. Finn Russell. Then Russell. Tôn trọng người đá. Chưa đủ tập trung. Oh, not so focused there. Cứ tưởng anh sẽ mang về thêm 2 điểm. Thought he was going to deliver the extra 2. Thật không giống anh ấy, năm nay anh ấy đã gôn hết 90%. That's not like him. He's 90% goal kicking this year. Thôi nào, Finn, tập trung lại nào. Come on, Finn. Get your focus back. Russell chịu sức ép từ Marcus Smith. Russell under pressure from Marcus Smith. Buộc phải hành động nhanh. Forced to execute quickly. Và Joe Marchand lao lên. And away goes Joe Marchand. Chuyền đẹp, bóng vào vùng trong. Beautiful ball inside. Ra ngoài. Get out. Cơ hội chuyền ra ngoài. Chance of the outside. Louis Ludon chuyền cho Malin. Lewis Ludlam to Mallins. Cú tri thứ 2. A second try. Anh 10 Scotland 12. Lại là hậu quả từ cú đá không cần thiết của Scotland. It's off the back of wasteful Scottish kicking. Sức ép khiến Finn Russell đá hỏng. The pressure that came on Finn Russell led to a poor kick. Bóng bay vào sân xấu và anh lợi dụng phản công. Led to field position, and from there, England strike. Anh được hưởng quả phạt đền. It's a clear penalty for England. Anh 13 Scotland 12. Hết hiệp 1 tại sân Twickenham, anh dẫn trước Scotland với tỷ số 13-12. Halftime at Twickenham. England leads Scotland by 13 points to 12. Được rồi, tất cả nghe đây. Guys, listen up. Đó không phải phong độ của ta. That's not us out there. Ta không thể cứ thi đá và đứng chờ thời ở giữa sân. We can't settle into kick battle and hang around the middle of the field. Không thể cứ thoát lỗi rồi nghỉ, rồi cơ hội sẽ đến. We can't get away with errors and think, "Oh, it's gonna come to us." Ta cần tạo cơ hội. We have to make it happen. Tôi cần các anh nhiệt huyết hơn nữa vì đội ta giỏi hơn. I need to see more energy off you cause we are the better team.
Tôi đảm bảo chúng ta sẽ thắng nếu chơi nhiệt huyết hơn. Guarantee it. This is a win for us if we show more energy. Được rồi, đến giờ các anh đã làm rất tốt. Right. You've done a brilliant job so far. A brilliant job staying in there, right? Duy trì trên sân rất tốt, đúng vậy. Tôi muốn nói là chiến hăng hơn nữa, phải. What we're saying is fight goes up, yeah? Chiến hăng hơn, kỷ luật hơn. Fight goes up, discipline goes up. Chuyện xảy ra rồi thì bỏ qua, không thể lại hoàn hảo. Whatever happens, boys, it's not going to be perfect again. Hãy hiểu điều đó, không thể lại hoàn hảo. Understand that, it's not going to be perfect. Chúng ta đang xử lý mọi thứ ập đến. We're dealing with everything that's brought on to us. Hiệp này, ta sẽ đối mặt với tất cả. This half, we're dealing with it all. Hiểu không, hiểu. Understand, yeah. Chiến đấu thôi, đi nào, cố lên. Let's go fight. Come on, boys, come on. Thời gian thi đấu. Finn Russell đã mở đầu hiệp 2. Then Russell starts the second half. Trận đấu vẫn ở thế cân bằng. Everything's still in the balance. Cố lên. Come on. Anh tấn công vạch bên Scotland. England pulsing towards the Scottish line. Một cú chặn đẹp. What a beautiful tackle. Vào trong. In. Đó là Curry. Here's Curry. Lần này Scotland có chặn được không? Can Scotland stop them this time? Anh 18 Scotland 12. Không được rồi. No, they can't. Và đó là Ellis. And it's Ellis Ginge. Anh 20 Scotland 12. Lần này ghi được 7 điểm sau cú đá conversino của Farrell. 7 points. Farrell with the conversion. Anh thể hiện tốt hơn trong hiệp 2. And England start the second half the better. Ellis nhắm đến Russell. Russell targeted by Ellis Ginge. Không cho Finn Russell có thời gian hay không gian để di chuyển. Didn't give him any time or space to move in Finn Russell. Đã làm chi vậy? I don't know why we're kicking. Một pha tự mắc lỗi khác. An easy one to say unforced error. Nhưng đến từ sức ép do hàng phòng thủ của anh gây ra. But the pressure comes from the defensive intensity from England. Khởi đầu hiệp 2 tệ hại. Terrible start to the second half. Tôi chơi theo trực giác, thấy gì trước mắt là hành động. My play's instinctive, seeing what's in front of me and going for it. Tôi không sợ mắc lỗi. I'm not really scared of making mistakes. Mà là cách bạn đối mặt với nó sau đó. And it's how you can kinda deal with after, or kinda laugh it off or smile. Hoặc cười giả lả cho qua chuyện. Vài người nghĩ tôi bất cần, nhưng không phải.
which some folk think means I don't care, which is wrong. Russell, P.S. Comment. Russell Showman. Họ đến chỗ xin cờ quá sớm, cầu thủ tai tha chặn hay. They've gone too early to Sinclair. Great tackle by the tight head. Bóng đến tay Ben White xông lên ghi điểm cho Scotland. Off goes Ben White. Ben White's away here for Scotland. Và Scotland đã phản công trong trận này. And Scotland come fighting back into this game. Anh 20 Scotland 17. Anh 20 Scotland 19. Farrell chuyền cho Malin. Farrell for Malins. Đến lượt Van Port-Vivety. Here's Van Portliet now. Van Port-Vivety xông lên. Van Portliet's away here. Cần hỗ trợ, Chesham đến giúp. Needs support. Gets it from Chesham. Bên phía này có ít cầu thủ Scotland hơn. There's fewer Scottish numbers on this side. Marcus Smith có thể tận dụng lợi thế không? Can Marcus Smith take advantage? Bạn phải giữ cho đầu óc sáng suốt. You've got to be smart between the ears. Quyết định xem nên chuyền cho ai, không nên chuyền cho ai. Making decisions who to pass to, who to not pass to. Và khi nào nên đá. And when to put boot to ball. Câu hỏi đặt ra là Smith có nên đá bóng trong tình huống đó không? Question whether Smith should have kicked that through. Đi trước đối thủ một bước. Be one step ahead of what the opposition are thinking. Anh 23 Scotland 19. Anh 23 Scotland 22. Lại chỉ còn cách biệt một điểm, đây quả là trận đấu rugby kịch tính. It's one point again. This has been a thrilling game of rugby. Chỉ còn 5 phút, Scotland cần liều ăn nhiều. 5 minutes. Scotland have to start rolling the dice. Ben Dung đá mạnh bóng bay lên bầu trời Tây London. Ben Young's Thunders won into the West London sky. Russell đứng ngay bên dưới. Russell underneath it. Cố lên, Finn, cố lên. Let's go, Finn, let's go. Họ sẽ chạy nhỉ? They're going to run, aren't they? Họ quyết định đây chính là thời điểm để liều một phen. They've decided that this is the time, and they're going to give it a crack. Liệu lần này có thành công không? Is it going to pay off, though? Russell chuyền cho Kyle Stein. Now Russell for Kyle Stein. Steino, xông lên. Go Staino, go Staino, go go. Anh ấy có khoảng trống, nhưng có đủ nhanh không? And he does have space. Has he got the pace? Cố lên. Go. Tiếp tục đi. Go on. Finn Russell. So Finn Russell. Rất nhiều cầu thủ áo xanh đến, liệu họ có chọn đúng đường không? Oh, there's lots of blue shirts here. Can they pick the right pass? Họ đang phối hợp nhịp nhàng. They've worked it nicely.
Faison truyền cho Duhan van der Mel. Fagerson for Duhan van der Merwe. Ghi điểm ngoạn mục. What a finish. Anh 23 Scotland 27. Trận đấu xuất sắc, khoảnh khắc ấn tượng. What a game, what a moment. Anh 23 Scotland 27. Anh ấy rất ngầu, rất bình tĩnh, chính là Russell. He's so cool, he's ice cold as Russell. Được lắm. Yes. Tỷ số chung cuộc tại Twickenham, Anh 23, Scotland thắng với 29 điểm. Final score here at Twickenham. England 23, Scotland have won 29. Thời đại của Steve Borthwick tại Anh khởi đầu bằng một trận thua. Steve Borthwick's England reign begins with a defeat. Nhìn chung thì đó là phần thể hiện tốt. I think for large parts, it was really strong performances. Nhưng huấn luyện viên thì ngay lập tức nhìn vào chi tiết. But as a coach, you're immediately looking around possible ramifications. Sau phần thể hiện đó, ta phải băn khoăn liệu Marcus Smith. After that performance, you wonder if Marcus Smith có còn được mặc chiếc áo số 10. will hold on to the number 10 shirt trong trận tiếp theo giữa Anh với Ý hay không. for England's next game against Italy. Nát lòng nát dạ, tôi không muốn việc này tái diễn. I'm gutted, to be honest, I never wanted it to happen again. Đội trông cậy vào số 10 để đánh bại đối thủ. The team sort of lean on number 10s to beat the opposition. Tôi muốn sụp đổ. I'm on my knees. Quá sốc trước sự việc đã xảy ra. Just in shock as to what's happened. Cảm giác như đã để thua trận này. It felt like one that got away. Có lúc do bóng nảy, có lúc cho ai đó mắc lỗi. And sometimes it's a bounce of the ball, sometimes it's someone's mistake. Dù là chịu áp lực hay không thì chúng tôi vẫn thua. Whether that's under pressure or not, we come out on the wrong side of that. Và cảm thấy thật tệ. And it feels rubbish. 10 lần mới thắng được 1 lần. 10 times only won once. Lần nào đến đây cũng thua. Lost every time here. Và tôi ghét đến đây, ghét cay ghét đắng. And I hated coming here, absolutely hated it. Nhưng giờ thì ổn rồi. But it's okay now. Có một vũng lầy. There was a bog. Vũng lầy hiếm hoi. A rare bog. Vũng lầy huyên náo. A rattling bog. Vũng lầy huyên náo. Rattling bog. Tôi sẽ đến Scotland trước. I'll be in Scotland before ye. Nhưng tôi và người tôi yêu không thể gặp lại nhau. But me and my true love will never meet again. Trên đôi bờ tươi đẹp của dòng Loch Lomond. On the bonny, bonny banks of Loch Lomond. Và vũng lầy nằm trong thung lũng.
and the bog down in the Vallejo. Ôi, vũng lầy huyên náo vũng lầy nằm trong thung lũng. Ho, ho, the rattling bog down in the Vallejo. Đúng vậy. Đúng rồi. Nào. Come on. 3, 2, 1, cố lên, cố lên. 3, 2, 1, come on, come on. 3, 2, 1 cố lên. 3, 2, 1, come on. Khu huấn luyện đội tuyển Scotland. Được rồi, đến giờ xem lại. Okay, men, review time. Đó là trận thắng hay, nhưng nỗ lực và năng lượng của ta. It was a great win, but our effort, our energy. Thú thật là còn thua xa điểm mà ta nên đạt được. I'll be honest with you. I thought we were miles off where we should be. Nhiều đó là chưa đủ. It wasn't good enough. Nhưng ta cần làm tốt hơn. But we have to be much better. Ta cần thể hiện tốt hơn trong các buổi tập. We have to do better in training sessions as well. Nếu muốn thắng giải vô địch này, If we want to win this championship, việc mà các cầu thủ ở đây làm được, which we have the players in this room to do, thì ta không thể chấp nhận trận cuối tuần đó. we can't be satisfied by that on the weekend. Finn, cố gắng hơn nữa, trung vệ, báo Finn khi cần bóng. Finn, get flatter. Centers, tell Finn you want that ball. Ta không được cứ đá và phòng thủ. So let's not just settle for, we kick and defend, we kick and defend. Cầm bóng phản công, có khoảng trống là tiến vào. Play the ball again, play where the space is. Nhiệt huyết lên. Take the edges. Ta còn nhiều điều chưa thể hiện. There's far more out there that we didn't show. Ta sẽ thể hiện điều đó vào cuối tuần này nhỉ? We're going to show this weekend, aren't we? Được rồi, cảm ơn đã dành thời gian. Okay, thanks for your time. Scotland chưa từng thắng 2 trận đầu trong giải 6 quốc gia. Scotland, we've never won the first 2 games in the Six Nations. Phần lớn chúng tôi rất muốn đánh bại Anh. Most of us, it's brilliant to beat England. Giờ đây chúng tôi chuyên tâm vào việc củng cố lại khả năng thi đấu. Now the main focus for us is to back up the performance again. Chúng tôi cần tiếp tục phấn đấu. We need to keep building on this. Họp bàn chiến thuật trước trận đấu. Được rồi. I'm okay. Nếu đương đầu với họ thì ta cần cơ hội để phản công. If we were to work them, we're going to get opportunities to counterattack. Đồng thời tạo sức ép lên họ. As well as keep them under pressure. Ta chỉ cần cân bằng lối chơi, phải. But we just have to watch the balance of how we play. Anh phòng thủ rất căng nên khó chơi, nhưng tôi nghĩ England kept everything back, so it was hard, but ta vẫn có thể tìm thêm cơ hội tấn công. we could take more attacking opportunities. Phải.
Yeah. Với Finn thì chắc chắn có hối hận. With Finn, there are regrets, definitely regrets. Có 2-3 năm, tôi cho anh ấy ngồi dự bị. There were 2 or 3 years where I left him out of a couple games. Vì chuyện xảy ra ngoài sân. For something that happened off field. Đến một giai đoạn, dường như ai đi đường nấy. At one stage, I thought that'll be it all over. Nhưng có lúc mối quan hệ cần phải chia xa. But sometimes that bit of disruption in a relationship Để trở nên gắn bó hơn trong tương lai. can lead to a stronger relationship in the future. Được rồi, tập những bài mới nào. Okay, so let's run through the new ones. Cứ giữ đội hình 15 người thi đấu ở Twickenham. We'll have the same starting 15 that played at Twickenham. Gregor, muốn xa cỡ nào? Gregor, how wide do you want it? Nửa sân hả, đến khung thành, Half pitch to the posts, yeah. Mở, Open. đợi bắt. Waiting for a. Clubs. Clubs. Được rồi, Yep. chúng tôi mạnh hơn trước. We're stronger now. Anh muốn Hoji ở đâu trong đội hình? How do you want hockey and match setup? We're just in on the first one. Ta vừa mới vào đợt đầu tiên. Tôi thích làm việc với anh ấy, thích xem anh ấy tập luyện. I love working with him. I love seeing how he trains. Crosby, cho một người qua bên đó, tùy vào độ dài sân. Crosby, one of you get that side, depending how wide it is. Động lực rất quan trọng trong giải đấu này. And with this tournament, momentum is so important. Xem đội hình đón bóng và cướp bóng nào. Let's just look at our receive and regain setups. Nếu có 2 trận thắng thì sẽ tạo động lực tốt. If you come away with 2 wins, you've got a really good momentum. Cho các trận còn lại trong giải vô địch. Going into the rest of the championships. Được rồi, làm lại, được. Okay, we'll do it again, yeah. Đứng sát vào. Nice and tight. Sân MURRAIFIELG. Vòng đấu thứ 2 Scotland đấu với Wales. Giải đấu rugby vĩ đại nhất đã trở lại trên sân Murrayfield. Rugby's greatest championship returns to Mayfield. Danh tiếng của đội Scotland dâng cao. The Scots have seen their reputation boosted. Giờ đây họ cần duy trì điều đó bằng trận thắng thứ 2. They must now try to follow it up with a second win. Được rồi, đứng sát vào nào. Nice and tight, please. Tôi không quan tâm đến họ. I don't give a fuck about them. Không cần biết họ nghĩ gì về ta. Don't give a fuck what they think about us. Quan trọng là người trong vòng tròn này phải tin tưởng bản thân. All that matters in this circle, trust in who we are. Chúng ta là một. We are together.
Ta sẽ chơi hết mình và tin tưởng vào khả năng của mình. We show energy. We trust in what we do. Ta sẽ càn quét họ. We will be ruthless. Càn quét nghĩa là tấn công liên tục. Ruthless to me means we'll go after them again after again. Cùng nhau xông lên. Together. Đi thôi. Let's go! Scotland, đất nước khao khát giấc mơ vinh quang trong quá khứ. The Scots, a nation which dares to dream of glory's past. Đối thủ của họ hôm nay là đội tơi tả và bầm dập. Their opposition today, a bruised and battered Wales. Cả sự nghiệp của tôi ở Scotland luôn là kiểu. My career with Scotland, it's always been. Ta đã chơi rất tốt nhưng vẫn thua. We played really well, we just lost. Tùy vào cơ hội chúng tôi có được ở giải 6 quốc gia. Depending on what chances we have at Six Nations. Nhưng chúng tôi còn bao nhiêu cơ hội để chiến thắng và làm nên kỳ tích. How many more chances do we have to win something, do something special? 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Thời gian thi đấu. Scotland chạy đến, Russell đá chuyền. Scotland are there. Russell sends the kick. Scotland chuyền xa ra góc sân, bóng vào trong cho đội trưởng Richie. Staying out wide for Scotland. Flings it infield to Captain Richie. Việt vị rồi. Must be offside. Will đã việt vị. Wales have come offside. Scotland không không. Scotland 3 không. Finn Russell đưa Scotland lên dẫn trước. Then Russell takes Scotland ahead. Scotland 3 không. Scotland 6 không. Sân Murray Finn vang tiếng cổ vũ. The decibel level rises at Mayfield. Mark Fagan bị đốn ngã, nhưng đến Turner, một cú tri. Matt Fagerson's been took down, but it's Turner, it's a try. Scotland 11 không. Finn Russell. Then Russell. Scotland chưa từng thắng đội do Uren Gatland dẫn dắt. Scotland have never beaten a side coached by Warren Gatland. Cố lên các anh, cố lên. Come on, boys, let's go. Liệu hôm nay có phải ngày họ thắng không? I wonder, could today be the day? Giờ đây Will cố gắng đưa đội hình mau qua vạch. Now Wales try and maul their way to the line. Scotland 13 5. Will lập được cú tri. Try for Wales. Scotland 13 5. Scotland 13 7. Steve, họ mắc kẹt trong đó, túng tụng với nhau. Steve, they're jammed in there. It's all balled up. Ta phải lấy được bóng. We have got that ball. Chúng tôi không thể tiến xa hơn trong hiệp đầu. In the first half, we couldn't get going. Chúng tôi thiếu chính xác. We weren't as accurate. Nhiều thời gian chết. We never got through many phases. Chúng tôi cần kiểm soát trận đấu nhiều hơn nữa.
We needed to take a grip of the game much more. Họ đang có động lực thi đấu. Do have momentum behind them. Chúng tôi cần kiểm soát trận đấu. We need to get a hold of this. Chúng tôi cần lật ngược thế trận. We need to get momentum back. Lấy đi, Finn. Take it, Finn. Tiến lên. Go, go, go. Điểm đáp rất đẹp từ cú đá của Finn Russell. Wonderful touch finder from Finn Russell. Hay lắm, Finn. Yes, Finn. Scotland khao khát lập cú tri. Scotland hunting for this try. White, chuyền nhanh, đến tay Russell. White, a quicker ball, and Russell by. Russell đến vạch. Russell for the line. Chuyền rất đẹp cho Kyler Stein. Oh, what a pass to Kyle Stein. Pha chuyền bóng thần thánh của Finn Russell. A pass from the gods from Finn Russell. Scotland 20-7. Okay. Giỏi lắm, Finn. Nice, Finn boy. Nếu Scotland đá Coversino thì họ sẽ ấn định chiến thắng. If Scotland convert this, they could kill this game off. Lại là đá chéo. The cross kick again, and Stein's reaching for it. Và Stein cố gắng đón bóng. Stein ghi được cú tri thứ hai. And Stein, that's his second. Hay lắm. Yes. Phần thể hiện mãn nhãn từ Finn Russell. Just a Finn Russell masterclass. Anh ấy cười rạng rỡ khi chơi. He's playing with a smile on his face. Anh ấy đang thích thú. He's loving it. Finn đã thay đổi nhiều. I've seen a big change in Finn. Anh ấy trở lại và chơi tốt hơn. He's come back an improved player. Tôi tin anh ấy đang nằm trong. I do believe he's at the stage to be. 10 cầu thủ giỏi nhất thế giới. The best 10 in the world. Scotland khao khát lập cú tri. Scotland hunting for this try. Russell đá cao chuyền ra ngoài. Russell just pokes it over the top. Và đến Dermel, trọng trách chuyển qua Kingon. Ender Merwe, Kingmaker for Kinghorn. Cú tri tuyệt đẹp từ Scotland. What a try from Scotland. Scotland 30-7. Sân Murray Finn bùng nổ. Mayfield erupts. Giờ đây tôi thật sự tin tưởng anh ấy. Now I've got trust in him. Bạn có thể ngồi xuống thư giãn khi biết Finn đang làm tốt. And you can sit back and relax, knowing that Finn is on it. Trong phạm vi 4 mét, Hon chuyền bóng xoáy ra ngoài. Up to within 4 meters, Horn spins around wide. Russell chuyền và bóng chạm sân. Russell flops and it drops. Một cú tri nữa cho Scotland để khẳng định chiến thắng. Try again for Scotland to seal this win. Bàn thắng kỷ lục trên sân nhà trước đội Wales. This record home win over Wales.
Yes. Finn Russell nhận được huy chương vì là cầu thủ chơi hay nhất trận. There is the medal to Finn Russell for his Player of the Match award. Finn, tuy anh không tự mình đặt bóng xuống sân. You might not have personally touched down the balls. Để ghi điểm, nhưng ôi chúa ơi. To get on the score sheet, but my goodness. Anh kiến tạo các cú tri rất ấn tượng. You created some tries out there today. Tôi chỉ làm việc của mình thôi, giúp đồng đội nở mày nở mặt. Oh, I was just doing my job out there, making other boys look good. Cả đội đã thể hiện tốt, chúc mừng Finn, anh rất cừ. A good performance all round. Congratulations, Finn, well done. Cảm ơn. Thank you. Hôm nay là ngày của Scotland. It has been Scotland's day. Đội này là đối thủ đáng gờm. We are contenders again. Đó là thông điệp họ gửi đến 5 quốc gia còn lại. That is the message to the other 5 nations. Anh ấy mang đến làn gió mới cho đội rugby Scotland. And he has been a change in this Scottish rugby team. Con gái tôi, Charlie, con bé gần 10 tuần tuổi rồi. My daughter Charlie, she's almost 10 weeks old now. Lúc tôi hay tin bạn gái có thai. The minute I found out my partner was pregnant. Đó là điều tôi cần để thay đổi. It's probably given me what I needed to change. Thay đổi lối sống, đó là điều tốt, tôi nghĩ vậy. To change my lifestyle, which has been good, I think. Được rồi, đó là trận thắng đẹp nhất của Scotland khi đấu với Wales. Okay, men, that is the biggest ever win Scotland's had against Wales. Là thành quả của những người đang ở đây. Which is a credit to who we have here, guys. Làm tốt lắm. Well done. Rambo. Rambo. Finn, hôm nay thể hiện xuất sắc. Then, outstanding performance today. Phòng thủ bằng cách đứng lên, chặn đối thủ là rất tốt. I thought defensively, getting up and knocking guys back was very good. Thật mừng khi anh chơi tốt thế. Glad you're playing really well. Phải đấy. Yes. Giờ thì hát nhé. Time for a song. Chuẩn rồi. Hell yeah. Oh, Anh đi đường lớn. you'll take the high road. Tôi đi đường nhỏ. And I'll take the low road. Tôi sẽ đến Scotland trước. And I'll be in Scotland before you. Nhưng tôi và người tôi yêu không thể gặp lại nhau. But me and my true love will never meet again. Bên đôi bờ xinh đẹp của dòng Loch Lomond. On the bonny, bonny banks of Loch Lomond. Trong tập tiếp THEO. Thấy như kẻ giả mạo. Feel like an imposter. Chúng tôi cần đội trưởng dẫn dắt. We need to step up. Hãy thi đấu hết mình. Let's fucking have everything.
Tôi mong cậu có phong độ tốt nhất trong trận đấu tuần này. I really want you to bloody bring your A game this week. Tôi cảm thấy mất tự tin. Ooh, I feel I've lost confidence. Tôi muốn máu lửa hơn nữa. I want to see some violence. Pha đốn ngã đẹp nhỉ? That's a good tackle, Lần cuối đội số 1 và số 2 đấu với nhau trong giải 6 quốc gia là khi nào nhỉ? I can't remember when teams 1 and 2 played each other. Ireland đấu với Pháp, trận đấu bùng nổ. Ireland v France, a showdown. Sân này công nhận lòng dũng cảm và nơi này sẽ công nhận chúng tôi. This stadium recognizes bravery. The stadium will recognize us. Biên dịch, ra chồ phạm. Subtitle translation by